Lu, giật mình à. Ông á, lớn rồi nghe. Mày làm gì nổi nóng với tao? Vụ gì? Không biết. Tôi không biết, tôi không có bực. Không bực sao làm thái độ kìa. Tôi đang ngứa tay. Đi móc tay ông ba dẫn mày đi. Sẵn cạo mặt rái tay cho tươm tất sạch sẽ coi. Rồi ba dẫn mày đi du lịch chơi nè. Thích đi du lịch không? Thích đi biển không? Biển hả? Biển ai mà không thích. Vậy để ba dẫn mày đi. Rồi tính đi du lịch ở đâu? Sài Gòn ha. Chứ tôi với ông đang sống ở đâu? Thì quận 1. Mày ơi, đang ở quận 1 mà dẫn tôi đi du lịch Sài Gòn. Tay đang ngứa ngày càng nhức thêm à. Sao hán hoi dữ ta. Mày ở dơ còn đã lớn. Không nói chuyện đàng hoàng lại đi ông ơi.